chìm trong bóng tối vô hình, chìm trong sống chết riêng mình. Đưa tôi xa kiếp người, đưa tôi xa cõi đời, lần theo cơn gió du hơi, lần theo quá khứ xa vời, đang thong dong bước lùi vào trong màn tối. Tôi thấy mình đứng trong vườn, tôi vẽ màu sắc hoang đường lên những mộng ước vô thường về mấy con đường rồi không buồn nhớ. Tôi ngỡ từng nỗi mong chờ rơi xuống nhẹ đến hững hờ. Tôi đã về với hư vô trong trái tim khô hiu hắt mùa đông. Đủ rồi, anh không cần phải nói nữa. Xin lỗi, đầu tôi đang bị u choáng, tôi đang bị nhiễu động. Xin lỗi, tôi đang phải chịu một sự phản bội khủng khiếp. Xin lỗi, tôi phải về phòng. Tôi sẽ dùng uy tín cuối cùng của mình đấu tranh một mất một còn để giữ chị ở lại, và sẽ lột trần bộ mặt của bác sĩ Hùng, bắt hắn ta phải trả giá. Có lẽ bác sĩ Thanh chỉ bị lợi dụng, chứ không dính dáng gì đến việc chị bị ra đi. Tôi đi rồi. Anh nhớ bằng mọi cách giữ cho được sự ổn định về tổ chức của bệnh viện. Tôi rất tiếc, trong vấn đề nhìn nhận về bác sĩ Hùng, cả tôi lẫn anh đều quá nể bác sĩ Thanh mà không sớm kiên quyết nghe theo bác sĩ Oanh. Cái khó nhìn nhận phẩm chất ở bác sĩ Hùng còn ở chỗ anh ta cũng có tài. Thật tình về vấn đề tổ chức, tôi còn mang nặng mặc cảm, là bác sĩ của chế độ cũ, nên đã không mạnh dạn trong nhiều chuyện. Bác sĩ Hùng nắm bệnh viện, không ai khác, chính bác sĩ Thanh sẽ lãnh những hậu quả tâm lý nặng nề nhất. Anh nhớ lưu ý bảo vệ anh ấy. Dù sao anh ấy cũng là một tài năng lớn. Tôi hiểu. Những quy định điều trị và tên thuốc uống hoặc chích đợt mới tôi đã ghi chi tiết ở đây. Chị có thể đưa bệnh nhân về phòng. Cảm ơn bác sĩ. Không có chi. Đến người khác. Thưa bác sĩ, vừa rồi bác sĩ vừa triển khai điều trị bệnh nhân. Vậy hả? Chết cha. Vậy mà tôi đinh ninh đang trực ở phòng khám. Xin lỗi. Thưa, vừa rồi bác sĩ ghi nhầm tên bệnh nhân. Làm gì có thể nhầm được. Bệnh nhân tên là Đỗ Ngọc Trân, bác sĩ ghi Đỗ Ngọc Dân. Sao lại có thể thế được?
bị bác sĩ Dân hớp hồn mất rồi. Bác sĩ gây mê bị tẩu hỏa nhập ma rồi. Cô sang giải quyết đi, nếu không chàng tiêu đời bây giờ đó. Dạ làm việc không được đùa. Xin lỗi nha. Dạ không có chi. Chị Cẩm nè. Chị cứ đưa bệnh nhân về phòng đi. Tôi sẽ đến phòng khám lại và viết sau. Tôi đang bị phân tâm nên không biết những điều mình viết trong này có đúng hay không nữa. Dạ. Cảm ơn. Phòng 304 Mai Trực mà để bệnh nhân báo cấp cứu. Cô Hòa Trực. Chị đi theo tôi. Thưa bác sĩ, tự nhiên chồng tôi lên cơn đau đớn. Chị Bình, tiêm ngay cho anh ấy một liều thuốc giảm đau. Chị đi tìm chị Hòa, nói đến gặp tôi ngay. Thưa bác sĩ, sau khi mổ anh đã hết đau 2 tuần nay. Giờ đau lại, có phải do vết mổ bị làm sao không bác sĩ? Chị an tâm đi, đây không phải do vết mổ, mà do sau khi mổ bệnh nhân bị yếu, thường có những cơn choáng đột xuất. Một thời gian là qua thôi. Em đã xử lý rất giỏi trong ca vừa rồi. Có cần nhắc lại lần nữa, giữa chúng ta không hề quen nhau không? Anh nói lời cảm phục của một bác sĩ với một bác sĩ, chứ không phải của hai người quen nhau. Trong hai chúng ta chỉ có một người là bác sĩ thôi. Người kia còn thiếu nhiều tiêu chuẩn lắm. Xin lỗi, tôi đang bận. Nè, dậy đi. Sao giờ làm việc mà vô đây ngủ? Qua, nè. Làm gì mà la lối sòm vậy? Việc xong rồi, ngủ một chút không được sao? Việc gì cũng vừa phải thôi. Có việc nên bác sĩ Dân kêu tôi đi gọi cô. Muốn tranh cãi, đi gặp bác sĩ Dân mà tranh cãi. Đến cả bác sĩ Quanh còn không dám làm gì được tôi, đừng nói chi bác sĩ thực tập. Còn cô, tôi nói trước, người ta dám đuổi cô một lần thì cũng dám đuổi lần thứ hai. Liệu mà kiếm người ôm chân, chứ nhầm như trước là ra chợ bán cá nữa đó. Cô nói cái gì? Cô nói lại lần nữa tôi nghe coi. Cô dám không? Hả? Anh An làm chứng, cô Bình đánh tôi kìa. Em tới gọi cô ta đi gặp bác sĩ Dân. Cô ta nói những lời xúc phạm. Em không cần nói nữa. Tôi thay mặt cô Bình xin lỗi cô. Như vậy được chưa? Tại sao anh hèn dữ vậy? Nếu em nghĩ anh như vậy, anh cũng nhận mình hèn thật. Nhưng anh đã dặn em trở lại bệnh viện làm việc, chỉ biết có công việc, không xích mích với ai, đúng không? Như cây muốn lặng mà gió chẳng đừng. Sao trong giờ làm việc chị lại về đây ngủ? Chắc làm thêm giờ ở phòng mạch bác sĩ Hùng mệt quá.
nên phải dùng thời gian của bệnh viện để ngủ bù phải không? Không phải, tôi mệt từ mấy hôm trước. Tại sao sáng nay chị không tiêm cho bệnh nhân Thọ ở phòng 304? Thưa, khi đến tiêm cho cả phòng, ông ta đi ăn sáng uống cà phê chưa về. Em phải qua tiêm các phòng khác, không thể đợi được, nên em có nói với bà vợ để đến chiều. Rồi chị về đây ngủ. Y tá nhiều năm như chị, không lẽ không biết nguyên tắc uống chích thuốc đúng giờ, quan trọng như chích uống đúng thuốc hay sao? Em xin lỗi. Vừa rồi ông Thọ lên cơn choáng. Nếu tôi và chị Bình không cấp cứu kịp thời, vết mổ vỡ ra, chị biết hậu quả sẽ thế nào, và chị phải chịu trách nhiệm thế nào khi không có mặt ở đó không? Đề nghị chị Dân lập biên bản. Bây giờ cái gì cũng giấy trắng mực đen. Em xin lỗi chị, lần sau em không bao giờ tái phạm. Anh Nam, làm ơn nói giúp giùm em đi. Mấy hôm nay cô ấy có than bệnh với tôi khuyên xin nghỉ, nhưng cô ấy vẫn ráng làm. Tôi không tin chị đâu, nhưng chị đã xin vậy, tôi bỏ qua. Lần sau tái phạm đừng trách tôi. Má à, anh bé vẫn không chịu gắp thức ăn má à. Ráng ăn đi con. Má ơi, anh bé nói vẫn nhớ các bạn anh. Con cứ an tâm ở đây. Mấy hôm nữa má sẽ đưa con đến trường học lại. Khi mọi chuyện ổn định, ngày nghỉ, con có thể đến nhà các bạn chơi, hoặc mời các bạn về đây. Thích ăn món gì má nấu cho ăn. Không phải con nhớ các bạn, tại vì con thấy thương má. Chỉ vì con mà má chịu cực. Con đã nói lung tung gì với anh bé hả? Con có nói gì đâu. Tại vì anh bé hỏi chú Thắng có còn đến đây chơi không. Con nói không. Nhưng con nghe cô Kiều nói chú Thắng với má giận nhau, chú không có đến đây chơi nữa đâu. Anh bé đừng có sợ. Đúng là con chỉ nghe lung tung rồi nói lung tung. Con đoán đúng là cô Dân tới. Anh vào chơi với em được không? Không nên. Xin anh đừng bao giờ đến đây nữa. Không lẽ em không thể có anh như bạn à? Em không hề oán trách anh, nhưng em đã tìm được thằng bé và đón nó về đây rồi. Anh đã biết vì sao nó bỏ đi rồi chứ. Với một vết thương vừa lên da non, đừng để nó đau lại. Anh đừng nên đến đây. Ít nhất cũng cho đến khi nó quên chuyện cũ. Anh hiểu. Xin lỗi. Tạm biệt. Ai đến làm má buồn phải không má? Có một chú đến nhắn má chuyện ở bệnh viện. Thôi, ăn lẹ lên cho xong bữa đi các con. Alo. Em đây. Khi nào anh về được? Về làm gì? Tôi sẽ về. Má, em và con chuẩn bị xong hết rồi. Tôi đang dở việc một chút. Đáng lẽ hôm nay ba phải về từ chiều chứ. Má để con nói cho.
Con đây ba. Hôm nay là ngày nhà giáo, nhà mình có 3 người làm thầy. Con và má đã qua tận nơi mời rồi. Sao bây giờ ba vẫn chưa về? Dù sao con cũng không được nói với ba như vậy. Nhưng mà dù sao ba cũng không nên tới giờ này vẫn chưa về. Kim, không được cãi nội. Đã 5 mùa rừng tràm trổ bông, cũng lần ấy thời gian thầy giáo Lê Giang Nước gắn bó với ngôi trường nằm ở giữa. Xin chào. Giờ dịp mừng ngày nhà giáo Việt Nam. Sao em đến trễ thế? Lớp học vẫn diễn ra bình thường. Sáng nay trường Đại học Khoa học Tự nhiên Kẹt xe, trễ 5 phút mà đã trách. Đưa bó hoa đây. Hoa để dùng vào việc khác chứ không phải để cắm vào bình. Em ở đây. Anh đi đằng này có việc một chút rồi sẽ về. Nè, dính vào em rồi mà còn lăng nhăng với đứa khác là không được đâu đó. Lúc trước cái gì cũng kể, bây giờ cứ úp mở là em không thích đâu nha. Ghen vừa thôi. Anh đi về rồi sẽ kể. Tối nay bác sĩ cũng trực à? Chào cậu, tôi cũng trực. Khỏe không? Thưa bác sĩ, em bình thường. Em xin phép. Xum xoe quá ha. Không bù với lúc không đội trời chung. Đập đầu vào đá té máu, nên giờ phải hèn kém đi để kiếm sự yên thân. Nhưng cũng vừa phải thôi chứ. Nhiều người đất khinh anh rồi đó. Thà giàu sang mà sung sướng, còn hơn nghèo hèn mà khổ. Hoàn cảnh mà, biết làm sao bây giờ. Mời vào. Em chào thầy. Thưa thầy, hôm nay là ngày nhà giáo Việt Nam. Em qua thăm và chúc mừng thầy. Thầy mệt hay sao ạ? Tôi không mệt, mà buồn. Anh có biết tôi buồn về chuyện gì không? Thưa thầy, em nghĩ có lẽ do thầy hay lo nghĩ nhiều chuyện lớn lao. Theo anh, một người bị phản bội, hay nói rõ hơn, một người bị học trò lừa đảo phản bội là chuyện lớn hay chuyện nhỏ? Thưa thầy, ở phạm trù đạo đức thì đó là chuyện lớn. Nhưng ở phạm trù xã hội và khoa học thì phải xét lại bản chất của hành vi. Nếu hệ quả của sự bất đồng cũng bị coi là phản bội thì đó chỉ là chuyện nhỏ. Nói như vậy, anh đã là bậc thầy tôi rồi đó. Vừa rồi, anh có tặng tôi bó hoa và chai rượu này nhân ngày nhà giáo. Lẽ ra tôi nói thẳng không nhận, vì tôi không coi anh là học trò của tôi. Nhưng do không đủ can đảm tráo trở nên tôi đành phải nhận. Nay nghe anh nói câu vừa rồi, tôi thấy anh xứng đáng làm bậc thầy. Tất nhiên là không ở phạm trù đạo đức, nên tôi xin gửi lại 2 món quà này. Em có gì sai, thầy cứ dạy để em xin lỗi. Chứ sao thầy lại làm thế? Nếu anh không nhận, tôi vứt hết ra thùng rác ngoài hành lang. Thú thật, đến giờ em vẫn chưa hiểu thầy giận em điều gì. Từ nay, đối với hai người như anh,
Hiểu hay không, vờ hay thật, tôi không bận tâm. Nhưng tôi xin nói cho anh biết, có hai việc anh đừng hòng bao giờ làm được khi tôi còn ở bệnh viện Thanh Tâm này. Việc thứ nhất, tiền tài trợ 2 triệu đô la của Hiệp hội Phi Chính phủ Âu Mỹ do ông Lý Hán môi giới sẽ không có chuyện qua bất cứ cơ quan trung gian nào. Thứ hai, tôi sẽ đấu tranh đến cùng để bảo vệ chỗ đứng của bác sĩ Kim Loan, và anh sẽ không có cơ hội thay thế để làm tay trong cho bọn ăn chặn tiền tài trợ đâu. Bây giờ xin mời anh ra khỏi phòng tôi. Em không hiểu thầy nghe nguồn tin ở đâu mà nhìn sự việc ra ghê gớm như vậy. Em làm sao quên được mình có ngày hôm nay hoàn toàn do thầy nâng đỡ. Và tuy là phó giám đốc, nhưng kể cả tuổi tác lẫn thâm niên, em chỉ là con tép riêu bên cạnh bác sĩ Kim Loan và bác sĩ Đông. Làm sao em dám qua mặt? Anh không ra khỏi đây, tôi sẽ đi. Thưa thầy. Chào bác sĩ. Em xin thầy. Đánh ra. Sao lẹ vậy anh? Mang chai cognac ra đây. Chính anh nói ăn tối dùng loại rượu này mà. Đã nói cognac thì cứ mang cognac. Lắm chuyện. Đừng làm em với nàng Kiều đó nha. Nếu không đi chơi được thì em vào nhà đi, không là bị ba la làm sao? Bồ hối người ta vô sớm để đi chơi với nhỏ khác phải không? Bậy à. Còn chờ ông già lâu mà chưa chắc ông đã về. Ráng chờ đi. Nếu ông không về, em vô nhúng đũa chút xíu rồi ra đây với anh. Nếu cậu Tường gọi, má nói là cả con và anh Thanh đều không có nhà. Alo. Con chào bà. Con Tường đây. Anh chị Thanh có nhà không bà? Cậu Tường, khổ quá, con đã dặn nói không có nhà rồi mà. Hai vợ chồng đều không có ở nhà. Cậu có nhắn gì để tôi nói lại? Dạ, hôm nay ngày nhà giáo, tụi con đến thăm, chúc mừng bà và anh chị con. Má đưa đây cho con. Má nghe làm gì cho mất công. Alo. Alo. Điện thoại di động mới mà tự nhiên mất sóng. Quái lạ. Có người ở nhà sao không ai nhấc máy? Để em vô nghe, anh chờ em chút. Alo. Alo. Lần này rõ ràng cố ý cướp máy. Bà hai không thể thôi như vậy. Hay mình cứ vào gửi quà rồi đi. Nếu có người cúp máy là ông bà ấy có ở nhà nhưng không muốn tiếp mình. Em đã nói bà không còn là dân Tây Mơ nữa. Anh không tin. Làm mấy vụ quá lộ để bà giận ra mặt. Thôi về.
Khỏi phải lo lấy lòng nữa. Chuyện đến đâu tính đến đó. Vì anh tính làm gấp trước khi ông đưa hắn qua. Chuyện vừa rồi tôi định bỏ qua, nhưng để im trong lòng không yên được, tôi đành phải nói. Vừa rồi chị đối xử với cậu Tường như thế, theo tôi là không nên chút nào. Ngày trước nhà mình hễ có khó khăn lúc nào là có cậu ấy đến giúp. Còn Kim không có cậu ấy, nay thì chi khoản này, mai giúp khoản khác, thì liệu anh chị có lo được cho nó học đến bây giờ hay không? Rồi hồi ấy biết nhà mình ăn uống không ra gì, tuần nào cậu ấy cũng kiếm chuyện mua đồ ăn thức uống đến, anh chị em quây quần. Vậy mà không hiểu tại sao hôm nay là ngày nhà giáo, cậu ấy đến thăm mà chị lại cúp máy. Mấy cú điện thoại vừa rồi là của cậu Tường hả nội? Đi chỗ khác ngay, đây không phải là việc của con. Nếu đúng cậu Tường gọi điện thoại đến, con cũng không đồng tình má xử như vậy. Gần đây con thấy má rất bất công với cậu Tường và cô Hằng. Thử hỏi nếu không có cậu Tường làm ở công ty, nhà mình có đổi đời được như ngày hôm nay không? Má nói con đi chỗ khác kia mà. Con thấy má giận cậu hết sức vô lý. Dù cậu tặng con chiếc bi xì như ngày sinh nhật con, cứ cho là hơi quá tay. Nhưng mà cậu đã nói tiền mua không dính gì tới tiền của công ty, và cậu có quý trọng ba má, cậu mới cho con. Vậy mà má cũng giận, mắng luôn con đua đòi, rồi cấm không cho con nhận. Thử hỏi cậu còn mặt mũi nào khi xe đã trót mua rồi. Lúc khác má sẽ nói chuyện này với con. Giờ má xin con đi chỗ khác để má nói chuyện với nội. Con sẽ đi, nhưng con phải nói hết. Hôm nay là ngày nhà giáo Việt Nam. Cứ cho là má giận cậu có lý đi, nhưng nhà mình có tới 3 nhà giáo. Sao má không tôn trọng tấm lòng của cậu đối với nội và ba? Má xin con. Kim à, má con nói vậy, con hãy nghe lời má con đi. Tức dễ sợ. Con xin lỗi má vì đã nóng nảy với con Kim trước mặt má. Còn chuyện cậu Tường, con xin má hãy thông cảm và tin rằng con không hề đối xử hồ đồ. Cậu ấy là em ruột của con chứ đâu phải người dân đâu. Chỉ có điều hiện tại đây là chuyện riêng của chị em con. Xin má cho phép con chưa nói chuyện này với má được. Chị đã nói vậy, tôi cũng không đòi hỏi nghe. Tôi chỉ nhắc chị, con người ta nay khôn mai dại là chuyện thường tình, nhưng đừng quá giận mất khôn. Con cảm ơn và xin nghe lời của má dạy. Ba về, con nói đúng mà, thế nào ba cũng về. Để nội hâm lại món canh. Má để con. Kim, con đặt bình bông lên bàn đi. Cậu kiếm ai vậy? Thưa, con kiếm bạn nhưng cô vô làm nhà. Chào bác. Chúc mừng ngày của ba, tất cả đã sẵn sàng. Sao chỉ có 4 người? Năm nay cậu Tường không đến à? Năm nay cậu Tường có cô Hằng, nên hôm nay phải về nhà bên kia. Với lại hồi chiều hai vợ chồng đã đến đây rồi. Sao con về trễ vậy? Con bận. Tặng em nhân ngày nhà giáo.
màn đêm tăm tối vây quanh, chợt tan cho nắng long lanh, bên tôi bao tiếng cười, giang đôi tay đón mời, dìu tôi xa chốn vô mình, về vui kiếp sống nhân sinh, mang theo trong cõi lòng tình yêu cuộc sống. Yêu quá màu trắng ân tình, êm ái màu trắng bên mình. Tôi thấy nhiều giấc xuân nồng, màu sắc tươi hồng làm tim